Đi đánh ghen, vợ chết lặng trước câu nói của nhân tình. Chồng ngoại tình với nữ đồng nghiệp, người vợ cùng em gái đã lao vào đánh ghen tại khách sạn. Chuyện chưa kể tập 67 cùng tiến sĩ tâm lý Tô Nhi A gặp gỡ người phụ nữ giấu mặt 32 tuổi. Ở thành phố Hồ Chí Minh kể về câu chuyện hôn nhân bất hạnh, chồng ngoại tình khi vợ mang thai và để vợ một mình chống chọi với căn bệnh ung thư giai đoạn 3. Liệu Trình cho biết cô kết hôn cách đây 8 năm, trước đó cặp đôi vô tình gặp nhau 2 lần khi đi giao dịch tại một ngân hàng. Chồng cô nghĩ đó là cái duyên nên xin số điện thoại làm quen. Sau 6 tháng nhắn tin trò chuyện, cô nhận lời đi uống cà phê cùng người bạn mới. Càng tiếp xúc nhiều, cô càng cảm thấy chồng rất ga lăng, biết chăm sóc và chân thành nên đã mở lòng đón nhận tình cảm của anh. Gần 1 năm sau, cặp đôi tiến tới hôn nhân một cách suôn sẻ và sống cùng bố mẹ chồng. Hạnh phúc không kéo dài được bao lâu, đến khi cô mang bầu tháng thứ 8 thì chồng bắt đầu thay đổi. Anh luôn lấy lý do tăng ca, hẹn bạn không về ăn cơm. Ít chia sẻ với vợ lúc này cô chỉ nghĩ anh bận công việc để kiếm tiền cho gia đình nên không quá bận tâm. Cô chia sẻ rằng thời điểm em sinh em bé mọi thứ vẫn bình thường, không có gì lạnh nhạt. Anh vẫn ra vào bệnh viện chăm sóc em, hai bên gia đình rất gắn kết. Làm đầy tháng con xong, em có linh cảm chồng ngoại tình khi anh bắt đầu ăn diện nhiều, đẹp trai hơn thời mới quen em. Em thấy anh có vấn đề nhưng không dám chắc 100% nên chỉ tập trung vào chăm sóc con, gác chuyện đó sang một bên. Khi con được 1 tuổi, cô thấy ngực đau tức nên cai sữa cho con rồi uống thuốc giảm đau. Sau 2 đến 3 tháng vẫn thấy cơn đau càng dày đặc, cô quyết định đi khám một mình và phát hiện bị ung thư giai đoạn 3. Thời gian đó, hai vợ chồng không gần gũi nhau, em ít nói chuyện chỉ lo cho bản thân. Em bắt buộc phải cắt bỏ một bên ngực rồi hóa trị để cuộc sống trở lại bình thường. Có đợt em nằm viện 3 tháng cho ổn định sức khỏe vì cao huyết áp, bệnh tim, tâm lý căng thẳng. Cô nói thêm, nằm trong viện, con trai 3 tuổi gọi điện nói với cô, mẹ ơi con nhớ mẹ. 4 đến 5 ngày nay ba không có về thăm con. Lúc này, cô mới giật mình hỏi thăm một chị đồng nghiệp của chồng thì biết được anh quá trớn với một nữ đồng nghiệp phòng kế bên. Vì cùng phận phụ nữ nên đồng cảm, chị đồng nghiệp đã gửi bằng chứng chồng ngoại tình cho cô. Lúc này, cô thấy rất tủi thân bởi vợ bệnh tật nằm trong viện mà chồng bỏ bê cả vợ và con. Điều trị bệnh được 1 năm, cô về nhà có hỏi thăm chồng vài lần với mong muốn giữ hạnh phúc gia đình cho con và hy vọng anh hồi tâm chuyển ý quay về. Có một lần, cô theo chồng nguyên ngày và bắt tại trận 2 người trong khách sạn nhưng bảo vệ không cho vào. Sau khi chứng minh mình là vợ thì cô cùng em gái xông vào phòng. Lúc này chồng cô rất bất ngờ vì bị phát hiện. Một mặt anh muốn bênh nhân tình, mặt khác cũng thấy có lỗi với vợ. Em bất ngờ hơn khi anh cặp với cô gái này lúc em có bầu 8 tháng tới tận lúc đánh ghen. Em và người phụ nữ đó lời qua tiếng lại. Cô ta nói tại vì em ngu khi chồng ngoại tình lâu vậy mà không phát hiện ra. Nói em xem lại bản thân vì chồng ngoại tình khi chán vợ. Em đáp rằng rồi cô ta cũng sẽ gặp phải trường hợp giống như em khi sinh cho chồng em một đứa con. Chồng em là một người rất gia trưởng nên chuyện tiền bạc quản lý kỹ, anh chỉ coi cô ta như kiểu bóc bánh trả tiền chứ không phải dạy gái. Anh vẫn không động đến tiền tiết kiệm của cả hai đứa. Cô nhớ lại, sau mà đánh ghen không quá ồn ào, cô và em gái về nhà mẹ đẻ. Tĩnh tâm lại, cô quyết định ly dị và một mình nuôi con. Chia sẻ câu chuyện của mình, nữ chính rút ra bài học rằng phụ nữ phải có kinh tế ổn định cho bản thân, khi buông ra không bị hụt hẫng hay phụ thuộc vào người đàn ông, phải tự tin bước khỏi cuộc đời anh ta. Nếu quyết định chọn lựa thì nên tìm hiểu kỹ càng vì phụ nữ không đẹp là mất chồng liền.